Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, La Phong đã bị áp giải đến băng ngục do tôn giả Đâu Khấu quản lý. Bề ngoài hắn tỏ ra khó chịu vô cùng, nhưng trong lòng lại đang tính toán rất nhanh. Trước đó, La Phong đã dự đoán được rằng đối phương không hạ sát mình ngay mà đưa hắn đến băng ngục, nghĩa là cơ hội sống sót vẫn còn. Bởi thế, hắn chưa cần thiết phải cầu cứu sư phụ hỗn độn thành chủ. Quay trở lại thời điểm ít phút trước, tại cung điện Hàn Băng, hai vị vũ trụ tôn giả là tôn giả Đâu Khấu Xanh và tôn giả Đâu Khấu đã có một cuộc họp bàn. Tôn giả Đâu Khấu Xanh thì không khỏi bực bội vì phải diễn kịch trước một tên nhân loại, hắn muốn hạ sát thủ một phát cho xong. Nhưng tôn giả Đâu Khấu Tím ngăn lại và lên tiếng nhắc nhở về mệnh lệnh của một đại năng giả tối cao của vũ trụ. Thực chất, tất cả là một ván cờ do tọa xương cách sắp đặt. Ông đã lệnh cho họ đặt một miếng kim loại đen làm mồi nhử, chờ ngoại tộc đến tranh đoạt. Nếu kẻ đến là sinh mạng huyết nhục thì không được thủ tiêu mà phải giam vào băng ngục để mài giũa. Quay lại với La Phong, sau khi bị tháp lạp toa ra đạp mạnh vào trong lối vào băng ngục, hắn rất nhanh bị một lực hút kinh hoàng cuốn vào thế giới băng tuyết mênh mông. La Phong lập tức nhận ra không gian ở đây bị phong tỏa hoàn toàn, hắn không thể dùng thần quốc truyền tống, cũng không thể thuấn di ra ngoài. Tuy nhiên, tin mừng duy nhất là hắn vẫn có thể kết nối với mạng vũ trụ giả định. Ngay khi La Phong đang thám thính địa hình, máy thăm dò bất ngờ báo động, một con quái vật lân giáp đen, răng nanh dài xuất hiện, đó là phệ hồn thú, một loài cực hiếm. Phát hiện ra có người xuất hiện, phệ hồn thú gầm lên, nhân loại tự đại can dỡ. Dứt lời, nó lao vào tấn công, cắn mạnh vào cánh của La Phong nhưng không xuyên thủng được. Trước tình hình ấy, La Phong phản công bằng một chiêu hồn đao chém thẳng vào linh hồn nó. Tiếp đó, tung 6 quả cầu đen nghiền nát thân thể con quái vật. Nhưng kỳ lạ thay, con thú tan biến không dấu vết. Lúc bấy giờ, La Phong mới nhận ra đó chỉ là phân thân mà thôi. Sau 2 lần thử tấn công bằng linh hồn và ảo thuật thất bại, bản tôn của phệ hồn thú biết La Phong là kẻ khó xơi nên quyết định rút lui và không lộ diện nữa. Lúc này, La Phong tiếp tục di chuyển và gặp một cường giả tạp đồ tộc đứng trên đỉnh núi băng. Tên này vừa thấy La Phong đã lao tới, lập tức thiêu đốt thân thể, thanh âm gã ta vang lên quát: "Nhân loại, nộp mạng đi, không phải ta mất thì ngươi vong." La Phong dùng tốc độ né tránh, hắn cảm thấy khó hiểu vì sao đối thủ lại liều mạng đến thế khi chưa rõ thực lực của hắn. Bất ngờ, cường giả tạp đồ tộc dừng lại giữa không trung và cười lớn nói: "Ha ha, đây là số mạng, ta chịu không nổi nữa. Lão mù, phệ hồn, các ngươi cả đám dãy dụa đi, ta không chơi với các ngươi nữa." Gã ta tuyệt vọng kể về sự cô độc vĩnh cửu, gia đình đã mất, tộc quần đã quên lãng gã. Cuối cùng, tên gia hỏa này chọn cách tự bạo để giải thoát. Vụ nổ kinh hoàng diễn ra, La Phong là người chứng kiến cái giá của sự cô độc trong băng ngục. Sự kiện này thôi thúc La Phong bay đi tìm hiểu bí mật của nơi này. Hắn tìm thấy một tấm bia băng khổng lồ khắc quy tắc sinh tồn, nội dung trên tấm bia viết rằng gom đủ 1 vạn thể thứ tự có thể bình yên rời khỏi băng ngục, những người khác sẽ bị diệt sạch. Đọc xong, La Phong dùng mình hiểu ra sự tàn khốc của nơi này, hơn 1 vạn cường giả, chỉ có một người được sống sót ra ngoài. Khi La Phong đang đứng trước bia băng, một sinh mạng trong suốt, thân hình như cây cối tấn công hắn từ phía sau bằng những sợi xích đen. Kẻ này muốn lấy mạng La Phong để đoạt lấy thiết bị kết nối mạng vũ trụ giả định nhằm thoát khỏi sự cô đơn. Thế nhưng, tên này không ngờ rằng La Phong lại dùng tinh thần đồ hóa thành hình ảnh thần thú, đập tan đòn tấn công và phản kích dữ dội. Sau một hồi giao chiến, La Phong đã khiến đối thủ trọng thương, mất đi một nửa thân thể. Lúc bấy giờ, tên này mới khai ra mình là người thương giáng tộc và xin tha mạng. La Phong tra hỏi hắn về tình hình băng ngục thì biết được hiện còn khoảng 860 cường giả sống sót, đứng đầu là 5 đại cự đầu và 10 đại phong vương. Sau khi cung cấp thông tin và bảng xếp hạng, tên gia hỏa này được La Phong tha cho đi. Không lâu sau, La Phong đang xây dựng nơi trú ẩn thì bị một kẻ khác tìm đến. Đó là một kẻ toàn thân gai xương đỏ rực, đi đến đâu tuyết tan thành nước sôi đến đó. Hắn tự xưng danh mình là nhân loại, tên gọi Bạch Cốt Vương, một trong 10 đại phong vương, xếp hạng thứ 11. Nói rồi, Bạch Cốt Vương lập tức phong tỏa không gian và lao vào quyết chiến. La Phong điều khiển thần thú từ tinh thần đồ nghênh chiến. Ngay lập tức, Bạch Cốt Vương hiện ra hình thái chiến đấu thật sự, toàn thân chuyển sang màu trắng bạc, hắn ta sử dụng một bộ móng vuốt cực kỳ điêu luyện. Chỉ với đôi vuốt đó, Bạch Cốt Vương xé nát hình ảnh thần thú của La Phong, đánh bay các quả cầu đen. Nhận thấy đối thủ quá mạnh về kỹ năng cận chiến và sử dụng trọng bảo, La Phong quyết định không liều mạng. Hắn lợi dụng tốc độ vượt trội của đôi cánh để bỏ chạy thoát khỏi phạm vi phong tỏa và được Cực Hồng Vương trong nhẫn thế giới thuấn di đi chỗ khác. Ngồi trong hang động ẩn náu, La Phong tự kiểm điểm lại. Hắn nhận ra sai lầm của mình khi đánh giá thấp các tù nhân ở đây. Họ tuy ít bảo vật hơn bên ngoài, nhưng vì sinh tồn, họ đã luyện tập kỹ năng sử dụng trọng bảo đến mức hoàn mỹ, như Bạch Cốt Vương vậy. La Phong quyết định thay đổi chiến thuật. Hắn thầm nghĩ, ta cũng nên cường hóa nội tại, cường hóa phát huy thực lực tự thân, có một bộ tuyệt học phối hợp với tinh thần đồ mới có thể có chiến lực nghịch thiên. Nghĩ đến đây, La Phong quyết định bắt đầu bế quan. Hắn kết nối vào vũ trụ giả định để sáng tạo ra tuyệt học chiến đấu mới, chuẩn bị cho những trận chiến sinh tử sắp tới trong băng ngục. Liệu rằng hành trình tiếp theo sẽ có gì hấp dẫn? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.